hại bổn thần bị trừ sức mạnh tín ngưỡng, người chết chắc rồi, xoẹt, dễ dàng xử lý. Xong việc không còn lại cho bụi nữa, chị lợi hại thật, mặc dù không bằng dị thần, ngươi còn nói thêm một lời ta sẽ diệt ngươi luôn đấy. Đây là ánh sáng thức tỉnh của thần linh. Ủa? .sao cột sáng nhanh tiêu tán như vậy, nếu theo lý mà nói có thần mới, sẽ xuất hiện cột sáng thần tính thu hút sức mạnh tín ngưỡng của mọi người, cột sáng kéo dài thời gian càng lâu. Chứng tỏ thần linh càng mạnh. Đi xem từ thế nào? Là ở đây. Kỳ lạ, tân thần nó đi đâu mất rồi, hơn nữa, xem cuộc sáng thần tính trong chớp mắt của hắn. Nói không chừng, có lẽ hắn là thần linh yếu nhất trong lịch sử, xảy ra chuyện gì vậy? Mình vẫn còn sống sao, mình nhớ không phải đã bị dị thú đánh trúng rồi sao? Mình lại vẫn chưa chết, đây là nơi nào, nhìn giống như không gian hỗn độn. .sao mình lại đến đây, có lẽ nào mình lại xuyên không đến thế giới không có bàn cổ khai thiên lập địa rồi sao? Hít mờ không khí. Hình như thế giới này thật sự không có không khí. Không được, sắp nghẹt thở rồi, dị thú vẫn chưa giết chết mình, lẽ nào mình sắp bị ngạt hết sao? Mờ có thể cho chút không khí không? Thật sự là sắp bị ngạt chết rồi, mờ, âm thanh, có thể thở. Có thể nói chuyện rồi, gió lớn quá, nhưng mà, vừa nãy trong lòng mình nghĩ muốn có không khí, môi trường chân không này lại thay đổi rồi. Không lẽ là thật đấy chứ, lẽ nào nói, gió. Dừng, gió thật sự dừng lại rồi. Trừ khi cái thế giới này có thể thay đổi theo tâm ý của mình sao? Nếu đã như vậy có thể thử một lần nữa. Hỗn độn, mở, quả nhiên là như vậy. Mình có thể điều khiển tất cả không gian này. Thật sự là thành công rồi, mình vốn dĩ chỉ muốn thử một chút. Thế giới này cho mình một cảm giác là thế giới hình thức ban đầu. Giống như loại bàn cổ khai thiên lập địa trong thần thoại ở kiếp trước. Khai thiên lập địa, thế thì mình cũng không ngại làm theo câu chuyện thần thoại đâu, khai thiên, thành công rồi. Đám mây này hình như có gì đó sai, đây chính là lôi kết của thiên địa sơ khai sao? Đúng là mạnh thật, nếu như đã có trời rồi, biết theo chính là lập địa. Hình thành của đại địa này, ngược lại là khá bình thường, núi lửa hình như có gì đó sai, mình chỉ cà khịa có một câu, có cần đến mức như vậy không? Chạy nhanh thôi, mình vẫn chưa muốn chết. Thì ra còn có màn phòng hộ. Đây chính là thế giới mà mình lặn ra sao, chỉ là không ngờ khai thiên lập địa một phương ngoại tốn sức như vậy, thật sự là không còn chút sức lực nào nữa, đây là hiện thực. Sao mình ra ngoài được rồi, đây là gì? Có thể đụng vào nó một cái. Trong đại não của mình xuất hiện một nhắc nhở giống như chân lý bình thường. Thẻ cầu hỗn độn này là của mình. Thần quốc là thần linh lớn mạnh nhất có đặc quyền sử dụng. Khi một vị thần đủ mạnh, hắn có thể đem theo một phần của thế giới hóa thành thần cốt của bản thân, thần linh có thể điều khiển tất cả trong phần thuốc, khô môi gọi gió, không có gì không làm được. Mà sinh mệnh của thần quốc cũng sẽ cung cấp thực lực cho thần linh tăng cường sức mạnh tính nữa của thần linh. Sao ngươi lại đi vào trong cơ thể tao rồi, không lẽ ta đã biến dị rồi đấy chứ? Nhanh ra ngoài đi, ra ngoài rồi xem ra thật sự là thần quốc của mình, có nó rồi, đừng nói là thi đại học. Trở thành thần linh thật sự cũng là chuyện dư thừa, nhưng mà nguyên tố trong Hàn Quốc bình thường có liên quan đến thần vị của thần linh. Giống như thủy thần và hải thần thần quốc đều có liên quan đến nguyên tố nước, đột nhiên phát hiện. Mình không biết nó sử dụng như thế nào, hay là không biết mình là thần gì, lần này phải làm sao đây, mình nhớ trước kỳ thi còn có mấy tiết học, hay đi hỏi thầy nhỉ.